Hello, anh em đã quay trở lại với channel của mình nhờ. Hôm nay lại tiếp tục cái phiên bản siêu khó của Plants Zombie màn 1.5 bắt đầu luôn nha. Ok các bạn, chúng ta đang vào màn 1.5. Sẽ là một màn Gunwood Bowling với đẳng cấp cao. Sẽ không còn đơn giản như các màn Gunwood Bowling bình thường đâu. Đấy các bạn thấy chưa, 1.5 đã xuất hiện cả con boss cuối rồi kìa. Con boss khổng lồ kìa đấy. Một con chết à. Hiện tại thì nó chưa khó đâu nhé. Một lúc nữa bắt đầu nó mới là khó. Mới đầu thì nó đơn giản này thôi. Mới đầu nó thả từng con này thì đơn giản quá. Một lúc nữa thì nó sẽ là một đội siêu đội quân. Đây các bạn nhìn này. Cái chỗ này tí nữa nó phải lên những các cái điểm này này. Nó mới là khó này. Giờ chơi thì dễ lắm này. Đơn giản quá. Mày chết với chị, mày chết với tao. Mình bắt đầu thấy nó bắt đầu dần dần khó lên rồi đấy. Ui, cái gì đây? Mình chưa hiểu chuyện gì đã xảy ra nữa. Cái quả cầu này đi. Ô, làm sao đây nhỉ các bạn nhỉ? Chưa hiểu. À như vậy là cái quả cầu kia nó chèn đã mất một cái hàng máy cắt cỏ của mình rồi. Như vậy là giờ mà con nào mà đi ở đây là sẽ không có một hàng máy cắt cỏ để chống đỡ nữa. Chúng ta đã mất đi một lợi thế rồi đó. Thôi chết rồi. Có. Nó lại thả quả cầu băng rồi mấy bạn ơi. Mình không biết dùng cách nào để phá cầu băng đây. Không phá được luôn. Không thể phá được luôn. Ui, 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 cái này là cái quái gì đây? Ui, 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 thế các bạn thấy cái con này đang cầm cái gì không? Ui, đây có những sinh vật kỳ dị này. Ui, đúng là phiên bản đẳng cấp khó thật các bạn ơi. Tôi lại mất một hàng nữa rồi. Chết giờ. Ôi. Ờ, lấy gì mà phá được cái xe kia đây. Căng quá mấy bạn ơi. Chả biết có phải là game hay là cái gì nữa. Nhưng ở với cái tầm này chắc mình cũng bó tay chịu trói rồi. Cái xe này từ ban nãy phá không nổi. Ui, ui, ui. Có một cái sinh vật chẳng biết là nó đi theo cái kiểu hình Richter đắc gì á. Ấy, ui, ui, ui. Ôi, thua rồi, thua rồi, thua rồi. Thắng không nổi các bạn ạ. Đó, cái đẳng cấp gọi là quá khó luôn.